Hello anh em, tranh thủ thời gian làm dáng rất là bận rộn nhưng mà mình cũng cố ra một cái video hướng dẫn cho anh em. Và cái chủ đề của ngày hôm nay á, là làm sao mà chèn được một cái chữ ký vào trong e-plan á, mà nó được đẹp nhất, đúng không? Rồi, ok thì một số bạn mình có thêm video của một số bạn trên các mạng xã hội á, thì các bạn có hướng dẫn một cái cách á, là đầu tiên là dùng mình có một chữ ký này đúng không? Thì các bạn sẽ dùng file dùng chương trình AutoCAD á, các bạn vẽ cái đường polyline xong rồi các bạn vẽ đồ theo cái đường nét chữ ký của mình. Đó, cái chữ ký nè. Nhưng mà vẽ như thế thì nó sẽ có một cái nhược điểm á, là cái nét ký của mình nó không có được mềm mại như cái chữ ký gốc và nó bị gãy. Các bạn các bạn zoom lên, các bạn cứ đồ theo nhưng mà thực ra là nó rất là lâu và nó sẽ bị gãy. Thì hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái cách để các bạn tham khảo, để chèn một cái chữ ký từ một cái hình chụp như thế này vào trong e-plan sao cho nó mềm mại và nó giống thực tế nhất. Ok các bạn, và cái phần mềm mình sử dụng ở trong cái hướng dẫn này chính là cái phần mềm Corel Draw. Corel các bạn, đây cái phần mềm Corel. Thì đây là cái phần mềm mà mình cũng hay sử dụng để mình vẽ banner, rồi mình vẽ cái nhãn tủ. Thì mình sẵn sử dụng cái này luôn, và mình giới thiệu cho các bạn cái chức năng của cái phần mềm Corel này luôn. Rồi đầu tiên thì các bạn ký cái chữ này trên giấy, ký trên giấy. Sau đó các bạn dùng cái điện thoại, các bạn chụp cho mình cái chữ ký này thành hình ảnh. Mà lưu ý á, thì các bạn chụp cái hình ảnh này làm sao cho cái nền này nó là trên cái tờ giấy trắng A4 á, cho nó được chụp, các bạn lấy sáng đầy đủ nhất để cho cái nét này nó cực kỳ rõ nha. Đó thì cái chữ ký mà nó càng rõ nét á, thì khi mà chúng ta chuyển đổi thành cái file AutoCAD á, hoặc là file DVG á, thì càng rõ bao nhiêu thì nó sẽ càng nét bấy nhiêu. Ok, thì cái chữ ký này là mình lấy từ một cái chữ ký ví dụ ở trên mạng thôi. Đó, thì sau đó mình sẽ đưa vào trong e-plan, các bạn thấy không? Đó, thì nó rất là nét luôn, cái chữ nét, cái nét mà trên này nó rất là mềm mại luôn, chứ không có chèn ảnh nha các bạn. Các bạn chèn ảnh thì nó sẽ có cái nền, với lại là khi các bạn in ra nó sẽ bị mờ. Còn các bạn chèn một cái file AutoCAD như cái chữ ký này vào thì các bạn in ra nó rất là nét. Đó, và nó mềm mại, các bạn thấy không? Rồi các bạn chụp ảnh ký xong, các bạn chụp ảnh thật là rõ cho mình, ví dụ như cái chữ này. Rồi ok, sau đó chúng ta vào trong cái phần mềm Corel và chúng ta import cái file ảnh. Chúng ta chỉ import cái file ảnh thì các bạn có thể là chọn file, các bạn chọn đây, các bạn import, hoặc các bạn bấm phím tắt là Ctrl I trong Corel. Rồi mình sẽ chèn cái file ảnh nó vào đây, cái file ảnh chữ ký đây. Các bạn nhớ là cái file của mình mà chụp càng sáng rõ, đầy đủ sáng và nét nhất, càng nét thì nó sẽ càng tốt nha. Rồi đây là cái file ảnh, sau mình chèn vào trong Corel và mình dùng một cái chức năng đó là Quick Trace. Quick Trace là gì? Có nghĩa là từ một cái ảnh ấy, thì nó sẽ giữ lại nó lấy những cái đường nét trong cái ảnh đó, và nó loại bỏ cái nền luôn. Rồi theo khi mình Quick Trace xong á, thì mình kéo ra thì mình sẽ có cái ảnh gốc bên này các bạn. Cái ảnh gốc nè, hoặc cái file này các bạn thấy không? Thì nó là một cái nét, nó lấy cái đường này thôi. Đó. Rồi mình xóa cái ảnh gốc đi. Sau đó mình export, xuất cái hình ảnh này ra thành cái file AutoCAD. Đó, mình lại tận dụng cái chức năng Quick Trace ở trong Corel. Rồi thì để xuất ra thì mình bấm phím tắt export là Ctrl E. Đó, lúc này giờ mình chọn ở desktop mình sẽ chọn cái file định dạng xuất ra là DVG. Rồi mình đặt tên cho nó, ví dụ như là chữ ký của tôi. Ok, mình bấm export thì mình sẽ có một cái file AutoCAD. Lúc này bạn chọn cái phiên bản là AutoCAD phù hợp với máy của bạn. Của mình là dùng AutoCAD 2022 nên là AutoCAD 07 đến 2018 thì nó vẫn đọc được bình thường. Rồi mình bấm OK. Rồi tiếp đó chúng ta chuyển qua e-plan và chúng ta mở cái khung tên lên và chúng ta import vào trong cái khung tên này. Rồi mình vào Master Data, các bạn chọn Plot Frame, Open. Đó thì cái khung tên mình đang sử dụng đây, mình bấm Open.
Rồi cái khung tên này mình đã chèn cái chữ ký này trước đó thì mình xóa đi, mình sẽ làm lại ví dụ cho các bạn. Thì ví dụ như cái ô này là ô chữ ký, đó, ô chữ ký thì mình chèn vào đây thì các bạn import cái file AutoCAD mà chúng ta vừa xuất ra từ Corel. Thì các bạn vào insert, các bạn chọn là insert graphic nè, file CAD nó nằm ở đây nè, đó. Rồi ngoài desktop mình chọn là chữ ký của tôi, mình bấm OK. Lúc này scaling thì tùy các bạn thôi, mà mình chọn OK cái đã, nó ra cái file chữ ký nè, các bạn thấy chưa. Rồi mình xóa cái viền đi, cái viền ảnh đó. Rồi cái chữ ký này thì nó sẽ ra, nó có rất là nhiều màu, tại vì nó xuất ra từ một cái file ảnh. Thì chúng ta chọn hết, chúng ta bấm group trước tiên nè, bấm chữ G để group cái file ảnh này lại, tại vì nó chia ra nhiều cái đường nét khác nhau, nó tách rời ra. Mình group nó lại trước, sau đó mình vào thuộc tính nha, mình vào thuộc tính, mình chỉnh cho cái nét này nó mỏng nhất có thể, ví dụ như 0.13. Rồi màu chúng ta chọn qua cái màu đen cho nó đồng nhất. OK, thì lúc này chúng ta sẽ có là cái nét ký của chúng ta nè. Vậy chúng ta so sánh với cái ảnh cũ nha, cái ảnh gốc nè, các bạn thấy chưa, cái sự mềm mại của cái chữ ký nó vẫn còn giữ nguyên. Có những chỗ này nó bị lỗi là vì sao, tại vì cái mực trong cái file ảnh gốc đó, nó bị lem chỗ này nè. Thì các bạn ký cái chữ ký của bạn sao cho nó gọn gàng nhất thì cái ảnh này sẽ càng đẹp nhất. Đó, những cái chỗ này nó bị lem này, các bạn thấy không, những chỗ này nó bị lem mực nè, từ mực bút bi nè. Thì khi chúng ta xuất ra thì nó sẽ có những cái hình răng cưa này. Đó, chữ ký của bạn càng gọn gàng, càng rõ nét bao nhiêu thì cái ảnh khi chúng ta xuất ra file CAD nó càng đẹp bấy nhiêu. Thì đó là những cái chú ý cho các bạn, tại vì mình lấy một cái ảnh ở trên mạng thôi. Rồi bây giờ mình sẽ đưa vào trong cái ô này, các bạn thấy không, nó to hơn cái ô này rất là nhiều. Thì chúng ta làm một cái bước, đó là chúng ta scale nó lại, edit, chúng ta chọn scale. Ví dụ như ở đây mình sẽ thử scale trước với cái tỷ lệ là 0.5, là giảm đi một nửa, mình enter thì nó vẫn to. Thì tầm này nó hơi vượt ra một xíu thôi, thì mình scale tầm tỷ lệ là 0.9 hoặc là 0.8 thì nó sẽ lọt vào trong này thôi. Ví dụ như mình scale là 0.8 đi chẳng hạn. OK. Đó, OK, mình để lệch qua một bên cho các bạn thấy cho nó khác cái đầu video. Đó, các bạn thấy chưa? Thì các bạn để ý nè, cái đường ký của bạn nó rất là mềm mại luôn, và nó giống rất là giống thực tế. Khi các bạn in ra cái chỗ này rất là đẹp, nó không có bị gãy những cái nét cong như thế này. Đó, nó đảm bảo cái tính trung thực. Rồi sau khi mình chỉnh sửa xong khung tên thì mình bấm close và mình bấm đồng bộ dữ liệu. Các bạn thấy chưa? Đó, thì lúc đầu là cái bản vẽ mẫu là nó nằm ở giữa, bây giờ mình để qua một bên cho các bạn thấy sự khác biệt. Và các bạn thấy cái sự, mình zoom nhỏ đây nè. Rồi các bạn thấy chưa? Các bạn so sánh với cái ảnh của chúng ta, nó cực kỳ giống với cái nét mà chúng ta đã ký. Thì lúc này nó rất là mềm mại và rất là đẹp luôn. Thì các bạn làm tương tự cho cái chữ ký của các bạn. Thì đây, nhưng mà trong cái hướng dẫn này thì các bạn phải có cái phần mềm là Corel nhé. Cái phần mềm Corel này rất là hữu ích cho các bạn mà vẽ banner, vẽ quảng cáo hoặc là vẽ nhãn tủ, thì các bạn vẽ trên đây vẫn rất là ok. Một số cái đơn vị mà cắt laser CNC làm nhãn á, người ta nhận các bạn vẽ Corel. Đó, thì lý do đó là tại sao mình dùng Corel và AutoCAD song song luôn. Đó, thì tới đây là mình đã hướng dẫn xong cho các bạn một cái mẹo để tạo một cái chữ ký đẹp và chèn trong AutoCAD, hoặc là các bạn có thể chèn vào trong cái file ePlan AutoCAD đều được. Các bạn chèn, các bạn có cái file AutoCAD rồi thì các bạn lưu import vào trong ePlan hoặc AutoCAD để chèn vào trong khung tên bản vẽ, nó rất là đẹp. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu mà video của mình hay, hữu ích, giúp cho các bạn nhiều kiến thức thì các bạn nhớ là like, share và bấm subscribe kênh của mình. Cảm ơn các bạn và hẹn các bạn vào cái video sau.